Xin chào các bạn, hôm nay Hà Thanh sẽ giới thiệu món thịt rang trái cạnh là món ăn dân dã, quen thuộc nhưng vô cùng đưa cơm của ẩm thực miền Bắc Việt Nam. Cách làm, nguyên liệu, 500g thịt ba chỉ, 3 củ hành bóc vỏ băm nhỏ, 1/2 củ tỏi bóc vỏ, băm nhỏ. Gia vị, nước mắm, đường, hạt nêm, tiêu xay, dầu ăn. Các bước thực hiện, thịt ba chỉ rửa sạch với nước muối loãng, sau đó trần sơ qua nước sôi khoảng 1 phút. Vớt thịt ra, rửa sạch lại lần nữa, để ráo. Thái thịt thành các miếng mỏng vừa ăn, dày khoảng 0,6 cm và dài khoảng 4 cm. Cho thịt đã thái vào tô, ướp với 1/2 thìa cà phê hạt nêm, 1/4 thìa cà phê tiêu xay. Một nửa hành tỏi băm, trộn đều và ướp khoảng 15 phút. Đặt chảo lên bếp, cho một chút dầu ăn, cho thịt đã ướp vào chảo, ràn đều. Ban đầu để lửa vừa, đảo thịt liên tục, đều tay, khi thịt bắt đầu ra mỡ và chuyển màu trắng, hạ lửa nhỏ hơn. Tiếp tục rang cho đến khi phần mỡ trong miếng thịt bắt đầu teo lại, thịt săn lại và tiết ra khá nhiều mỡ. Rang trái cạnh và nêm gia vị khi mỡ đã tiết ra gần hết và miếng thịt bắt đầu vàng đều các mặt, vặn lửa lớn giúp thịt vàng nhanh và giòn. Rang cho đến khi các cạnh của miếng thịt chuyển sang màu vàng nâu. Hơi xém nhẹ, gọi là cháy cạnh, chắt bỏ bớt phần mỡ thừa trong chảo, cho phần hành tỏi băm còn lại vào, phi thơm nhanh. Nêm nước sốt, pha 1,5 thìa cà phê nước mắm và 1/2 thìa cà phê đường. Đổ hỗn hợp này vào chảo, đảo nhanh tay khoảng 45 giây cho nước sốt bám đều vào thịt và hơi cạn lại, tạo lớp áo mặn ngọt bóng đẹp bên ngoài. Tắt bếp, trình bày và thưởng thức. Gắp thịt rang cháy cạnh ra đĩa, rắc thêm một chút tiêu xay hoặc hành lá thái nhỏ, tùy thích. Thưởng thức món này khi còn nóng, ăn kèm với cơm trắng dẻo, dưa chuột hoặc dưa cải chua để cân bằng vị béo. Những điều lưu ý, nên chọn thịt ba chỉ có cả nạc và mỡ xen kẽ để khi rang, mỡ teo lại giúp miếng thịt không quá khô mà vẫn giữ được độ béo thơm. Phải rang cho mỡ heo chảy ra gần hết, miếng thịt săn khô lại mới đảm bảo độ ê cháy cạnh và không bị ngấy. Rang mỡ nên dùng lửa vừa và nhỏ. Chỉ vặn lửa lớn ở bước cuối khi nêm nước mắm và đường để tạo độ xém vàng nhanh, không làm thịt bị dai. Phải cho nước mắm và đường vào sau cùng và đảo nhanh để tránh làm cháy đường, khiến thịt bị đắng. Cắt mỡ thừa, luôn nhớ chắc bớt mỡ thừa ra khỏi chảo trước khi nêm sốt mặn ngọt để món ăn không bị ngấy. Thịt rang cháy cạnh là món ăn dân dã, quen thuộc nhưng vô cùng đưa cơm của ẩm thực miền Bắc Việt Nam. Món ăn này được chế biến từ thịt ba chỉ, nổi bật với kỹ thuật rang đặc biệt. Miếng thịt được rang khô trên lửa lớn cho đến khi phần mỡ teo đi, da và cạnh thịt chuyển sang màu vàng nâu cánh gián hấp dẫn, tạo nên độ giòn nhẹ bên ngoài và vị béo thơm đậm đà bên trong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hy vọng công thức này hữu ích và đừng quên nhấn đăng ký để đón xem các món ăn ngon tiếp theo nhé. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tới.